tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu. Tổng thống Ukraine Zelensky vừa khẳng định chiến thắng của họ là không thể đảo ngược. Ông Zelensky cũng vừa tới Pháp để gặp người đồng cấp Macron. Ông nói mỗi lần thăm Paris, sức mạnh quốc phòng của Ukraine lại tăng lên. Cũng liên quan tới đối ngoại với châu Âu, đại diện chính phủ Nga nói rằng hiệp ước kiểm soát vũ khí giữa hai bên không có lợi cho an ninh quốc gia của Moscow. Cập nhật các diễn biến trên chiến trường, Nga bố trí lựu pháo, máy bay bên sông Dnipro đợi sẵn quân Ukraine. Tổng thống Ukraine bác nghi vấn Kiev muốn kích nổ đường ống từ Nga đến Hungary. Tổng thống Estonia nói ông Putin rất lý trí nhưng có thể dùng hạt nhân trong tình huống tuyệt vọng. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu, Mỹ chặn 6 máy bay Nga áp sát Alaska giữa cuộc tập trận lớn. Điều gì sẽ xảy ra với quân đội Mỹ nếu quốc gia vỡ nợ? Bộ trưởng Canada nói có thể tồn tại đồn cảnh sát Trung Quốc ở nước này. Đảng đối lập Thái Lan thắng lớn trong bầu cử. Bộ trưởng Tài chính Philippines nói không có lý do để tăng tiếp lãi suất. Mưa lũ tiếp tục hoành hành ở Somalia. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 14 tháng 5 cho biết Kiev và những người ủng hộ phương Tây có thể khiến thất bại của Nga trong cuộc chiến ở Ukraine là không thể đảo ngược trong năm nay, đồng thời cảm ơn sự hỗ trợ quân sự lớn lao từ Đức. Lãnh đạo Ukraine phát biểu trong một cuộc họp báo chung với Thủ tướng Đức Olaf Scholz ở Berlin rằng Kiev sẽ luôn biết ơn Đức vì đã hỗ trợ trong cuộc chiến toàn diện với Nga. Ông nói tiếp, bây giờ là lúc để chúng ta quyết định kết thúc chiến tranh ngay trong năm nay. Chúng ta có thể khiến thất bại của Nga là không thể đảo ngược. Ukraine dự kiến sẽ phát động chiến dịch phản công lớn trong những tuần tới để cố gắng chiếm lại các vùng đất phía đông và phía nam từ lực lượng Nga. Tổng thống Zelensky thông tin Kiev sẵn sàng thảo luận về các sáng kiến từ nhiều quốc gia khác nhau nhằm mang lại hòa bình, nhưng những đề xuất đó phải dựa trên lập trường của Ukraine. Ông nói tiếp, chiến tranh đang xảy ra trên lãnh thổ của đất nước chúng tôi, vì vậy bất kỳ kế hoạch hòa bình nào cũng sẽ dựa trên các đề xuất của Ukraine. Kiev đã bác bỏ ý tưởng nhượng lãnh thổ cho Nga, nói rằng họ muốn lấy lại từng tấc đất của mình. Nga tuyên bố đã sáp nhập bán đảo Crimea và 4 vùng khác của Ukraine mà hiện nay Moscow gọi là đất Nga. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky có chuyến thăm bất ngờ tới Paris vào ngày 14 tháng 5 để gặp Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. Ông nói khi vừa đặt chân xuống thủ đô nước Pháp, với Paris, mỗi chuyến thăm của tôi, năng lực phòng thủ và tấn công của Ukraine lại tăng lên. Mối quan hệ với châu Âu ngày càng bền chặt thì áp lực với Nga ngày càng lớn. Theo AP, Pháp đã gửi một chiếc máy bay tới Đức, nơi ông Zelensky đến trước đó trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu để đón Tổng thống Ukraine. Ông Zelensky khi đang ở Đức cho biết ông sẽ gặp người bạn Emmanuel để thảo luận về những điểm quan trọng nhất của quan hệ song phương. Văn phòng của ông Macron thông tin họ sẽ xem xét các nhu cầu của Ukraine và thảo luận về hòa bình lâu dài ở châu Âu. Cuộc họp diễn ra một tuần sau khi có phóng viên người Pháp thiệt mạng trong vụ tấn công bằng tên lửa gần thành phố Bakhmut để đưa tin về cuộc chiến. Trong một nhận xét được công bố vào đầu ngày 15 tháng 5, đặc phái viên của Nga phụ trách hiệp ước về các lực lượng vũ trang châu Âu mà nước này sẽ rút khỏi, nói hiệp ước trên đi ngược với lợi ích an ninh của Moscow. Quốc hội Nga sẽ ra quyết định chính thức về việc từ bỏ hiệp ước liên quan đến lực lượng vũ trang thông thường ở châu Âu, CFE, sau sắc lệnh của Tổng thống Vladimir Putin đưa ra vào ngày 10 tháng 5. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết trong một cuộc phỏng vấn, hiệp ước CFE do tình hình đã thay đổi, hiện nay đi ngược với lợi ích an ninh của chúng tôi. Sự thật hiển nhiên này giờ đây sẽ phải được phương Tây công nhận. Thứ trưởng Ryabkov được chỉ định vào tuần trước để đại diện cho chính phủ Nga trong các thủ tục của Quốc hội về việc rút khỏi hiệp ước nhằm điều chỉnh số lượng binh sĩ được triển khai bởi các nước thuộc khối Warsaw và NATO. CEF được đàm phán và ký kết trong những năm cuối của chiến tranh lạnh nhằm thiết lập giới hạn đối với việc triển khai nhân lực cùng thiết bị quân sự thông thường ở châu Âu và bắt buộc phải phá hủy vũ khí dư thừa. Hiệp ước được ký bởi NATO và các nước thuộc khối Warsaw. Hiệp ước được ký tại Paris vào ngày 19 tháng 11 năm 1990 bởi 22 quốc gia chia làm hai nhóm. 16 thành viên NATO, khi đó gồm Hoa Kỳ, Canada, Đan Mạch, Pháp, Đức, Hy Lạp, Iceland, Ý, Luxembourg, Hà Lan, Na Uy, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ, Vương quốc Anh và Bỉ.
6 quốc gia hiệp ước Warsaw khi đó gồm Bulgaria, Tiệp Khắc, Hungary, Ba Lan, Romania và Liên Xô. Hiệp ước có hiệu lực vào ngày 9 tháng 11 năm 1992. Một binh sĩ Nga đóng quân ven sông Dnipro, khúc gần thị trấn Kakhovka thuộc tỉnh miền Nam Kherson, nhấn mạnh quyết tâm bảo vệ vị trí. Người lính này nói với Sputnik News rằng sẽ bẻ gãy cuộc vượt sông của Ukraine. Binh sĩ Nga không nói rõ tên, khẳng định, chúng tôi biết kẻ địch sắp phản công, chúng tôi đang đợi và luôn sẵn sàng. Cách duy nhất Ukraine có thể tấn công vào đây là băng qua sông. Ngay cả khi một số lực lượng vượt qua dòng sông này để đổ bộ lên bờ, họ cũng không sẵn sàng chiến đấu ngay lập tức. Trong khi đó, máy bay, lựu pháo của quân ta đều đã sẵn sàng, kẻ địch sẽ bị đánh bại. Hãng tin Nga ngày 13 tháng 5 cũng cho biết, quân đội Nga hiện chưa ghi nhận hành động bất thường của đối phương ở hai tỉnh miền Nam Kherson và Zaporizhia. Tờ Washington Post trích tài liệu mật bị rò rỉ của Lầu Năm Góc cho rằng, Tổng thống Zelensky hồi tháng 1 năm nay từng lên kế hoạch tấn công sâu vào lãnh thổ Nga. Về thông tin này, ông Zelensky đã lên tiếng bác bỏ. Trích nguồn tin tình báo Mỹ bị rò rỉ, tờ Washington Post viết, Tổng thống Zelensky vào tháng 1 năm 2023 đã đề xuất oanh kích trên đất Nga, đưa lực lượng qua biên giới kiểm soát một số thành phố bất kỳ của Nga để giúp Kiev có lợi thế lớn hơn trên bàn đàm phán. Theo tờ Post và đài RT của Nga, phía Ukraine đã đưa nhóm thám báo tấn công tỉnh miền Nam Bryansk của Nga. Theo nguồn tin tình báo chưa kiểm chứng, Tổng thống Ukraine được cho là yêu cầu tướng hàng đầu Valery Zelensky triển khai UAV tấn công một số vị trí ở tỉnh Rostov của Nga vào tháng 2, giáp biên giới vùng Luhansk. Trong cuộc họp với Phó Thủ tướng Yulia Zhivridenko vào tháng 2, ông Zelensky được cho là đề nghị làm nổ tung đường ống dẫn dầu Druzhba từ Nga đến Hungary. Theo tờ Post, tình báo Mỹ đã nghe trộm cuộc nói chuyện của ông Zelensky với Phó Thủ tướng Zhivridenko và đánh giá rằng đó là những lời khoa trương, những lời đe dọa không có chủ ý. Washington Post đã đề nghị ông Zelensky bình luận về các thông tin trên. Tổng thống Ukraine cho rằng các tin đồn hoàn toàn hư cấu. Ông nhấn mạnh, không có ai ở đất nước chúng tôi ra lệnh tấn công hay oanh kích trên lãnh thổ Nga. Kiev lâu nay không nhận trách nhiệm trong các vụ nổ hay vụ tấn công trên lãnh thổ Nga, dù Moscow nhiều lần cáo buộc, bao gồm tố Ukraine đã dùng UAV tấn công cực đoan ở Điện Kremlin vào ngày 4 tháng 5 trong cuộc ám sát bất thành Tổng thống Putin. Phía Kiev bác bỏ cáo buộc này. Mới đây, Tổng thống Estonia, ông Ala Karis, nêu quan điểm rằng chủ nhân Điện Kremlin nhìn chung rất tỉnh táo và lý trí. Tuy nhiên, không loại trừ khả năng trong một tình huống rất tuyệt vọng, nhà lãnh đạo Nga sẽ ra lệnh dùng vũ khí hạt nhân. Nói với Newsweek từ dinh Tổng thống, ông Ala Karis cho biết không quá lo lắng Điện Kremlin sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân như những lời cảnh báo. Tuy vậy, Estonia và các đồng minh phương Tây phải chuẩn bị cho mọi khả năng. Tổng thống Karis nói, có rất ít người thân cận với ông Putin và biết được ông ấy sẽ làm gì. Tổng thống Putin hoàn toàn ổn định về tinh thần, nghĩa là ông ấy biết rõ mọi việc mình làm. Tuy vậy, chúng ta không có nhiều thông tin về Điện Kremlin. Chỉ khi nào nhìn thấy Nga thay tướng lĩnh, chúng ta mới suy đoán có điều gì đó không ổn. Nếu Nga trở nên quá mức tuyệt vọng, thì có lẽ họ sẽ cố tình ấn nút hạt nhân, nhưng điều đó không dễ. Họ sẽ không đặt nút hạt nhân ở góc phòng và đi tới ấn. Có nhiều bước để thực hiện trước khi ra quyết định cuối cùng. Tôi không quá lo ngại, nhưng tôi phải tiếp tục quan sát mọi khả năng. Ít nhất trong tâm trí, chúng ta nên nghĩ về những chuyện có thể xảy ra. Theo Newsweek, Bộ Ngoại giao Nga chưa bình luận về phát biểu của Tổng thống Estonia Ala Karis. Moscow nhiều lần khẳng định luôn tuân theo học thuyết hạt nhân của Nga, trong đó quy định chỉ dùng vũ khí hạt nhân khi sự tồn vong của đất nước bị đe dọa. Quân đội Mỹ cho biết đã cử tiêm kích theo sát 6 chiến cơ Nga xuất hiện gần không phận bang Alaska, ngay giữa một cuộc tập trận. Dù vậy, tình huống này không được xem là mối đe dọa. Bộ Chỉ huy Phòng thủ Không gian Bắc Mỹ NORAD ngày 13 tháng 5 thông tin họ đã chặn 6 máy bay quân sự Nga ở ngoài khơi bờ biển Alaska vào 2 ngày trước, tức ngày 11 tháng 5. Trong thông cáo báo chí, NORAD khẳng định đã phát hiện, theo dõi và chặn 6 máy bay Nga đang hoạt động gần vùng nhận dạng phòng không ADIZ bang Alaska. Thông cáo viết thêm, máy bay Nga vẫn ở trong không phận quốc tế và không đi vào không phận có chủ quyền của Mỹ hoặc Canada. Sự việc diễn ra giữa lúc Mỹ đang tiến hành tập huấn quân sự quy mô lớn theo kế hoạch ở Alaska. Các máy bay Nga áp sát Alaska bao gồm oanh Tucker chiến lược Tu-95, máy bay tiếp nhiên liệu In-78 và tiêm kích Su-35. NORAD điều động các tiêm kích F-16, F-22, máy bay tiếp nhiên liệu KC-135, Stratotankers và máy bay cảnh báo sớm E-3 tham gia nhiệm vụ ngăn chặn chiến đấu cơ Nga.
Cũng theo thông cáo báo chí, hoạt động như thế này của Nga diễn ra thường xuyên và không được coi là mối đe dọa. NORAD ước tính trung bình có từ 6 đến 7 vụ máy bay Nga xâm nhập ADZ mỗi năm. Khi đàm phán giữa chính phủ Mỹ và các nghị sĩ quốc hội về việc nâng nợ trần quốc gia, các lãnh đạo Lầu Năm Góc đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về viễn cảnh vỡ nợ sẽ gây ra tổn hại thế nào đến lực lượng vũ trang và khả năng bảo vệ đất nước. Đầu tiên là trả lương cho các quân nhân và cựu chiến binh sẽ bị gián đoạn. Tiếp đến là hàng loạt vấn đề nghiêm trọng khác. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đã làm rõ vấn đề trong tuần này khi nói với các nhà lập pháp rằng trong một số trường hợp, họ sẽ không thể trả lương cho quân đội nếu một vụ vỡ nợ xảy ra. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, tướng Mark Milley thì nhận định, một tình huống như vậy có thể khuyến khích Trung Quốc gia tăng hành động gây rủi ro cho Hoa Kỳ. Giới hạn nợ là con số Bộ Tài chính có thể vay để trả cho các chi tiêu được Quốc hội phê duyệt thông qua quy trình phân bổ hàng năm. Chính phủ của Tổng thống Biden và đảng Cộng hòa đang bế tắc về vấn đề này. Các đảng viên Cộng hòa trong Quốc hội yêu cầu cắt giảm chi tiêu thay vì nâng nợ trần. Tuy nhiên, Nhà Trắng khẳng định giới hạn nợ nên được nâng lên ngay bây giờ. Các cuộc đàm phán về cắt giảm chi tiêu sẽ được thực hiện riêng. Các cuộc thương lượng giữa hai bên đến nay vẫn chưa đạt được tiến triển. Bộ Tài chính Mỹ cảnh báo đất nước có thể vỡ nợ, một sự kiện chưa từng diễn ra trong thời hiện đại. Hạn chót để hai bên đạt được thỏa thuận là trong tháng 5 này. Nước Mỹ chưa bao giờ vỡ nợ khi Bộ Tài chính mất đi khả năng thanh toán, ngoại trừ năm 1812 khi chiến tranh nổ ra khiến nhiều khu vực ở Washington bị đốt cháy, bao gồm cả tòa nhà của Bộ Tài chính. Bộ Quốc phòng chi nhiều tỷ đô la mỗi ngày cho quân đội, ví dụ lương cho binh sĩ, nhà thầu, tiền nhiên liệu cho máy bay, tàu biển, duy trì khả năng răn đe hạt nhân, duy trì hoạt động của các dây chuyền sản xuất cùng hàng loạt hoạt động khác. Theo một tướng lĩnh về hưu, vỡ nợ không chỉ là một vết nhơ đối với uy tín nước Mỹ, mà còn mang đến bất ổn và nguy cơ về an ninh. Ông nói thêm, chính phủ có thể sử dụng bất kỳ nguồn thu nào có được nếu trần nợ không được nâng lên, nhưng số tiền đó sẽ không đủ để hỗ trợ các hoạt động thông thường hàng ngày. Chỉ tính riêng về tiền lương cho quân nhân, Hoa Kỳ sẽ trả khoảng 4 tỷ đô la Mỹ vào ngày 15 tháng 6. Đây không phải là lần đầu tiên các quan chức Lầu Năm Góc trong quá khứ và hiện tại đưa ra cảnh báo về việc vỡ nợ sẽ ảnh hưởng đến quân đội như thế nào. Trong một bức thư được công bố vào tháng 10 năm 2021, lần cuối cùng nước Mỹ tiến gần đến mức nợ trần, Bộ trưởng Quốc phòng Austin đã cảnh báo vỡ nợ sẽ làm suy yếu sức mạnh kinh tế và an ninh quốc gia. Điều đó cũng gây tổn hại nghiêm trọng đến các quân nhân và gia đình. Ông Austin lưu ý, lợi ích của 2,4 triệu quân nhân về hưu sẽ bị ảnh hưởng, các nhà thầu liên bang có thể bị chậm thanh toán và danh tiếng quốc tế của Mỹ cũng như tầm vóc của đồng đô la Mỹ sẽ gặp rủi ro. 7 trong số những người tiền nhiệm của ông Austin cũng gửi một lá thư riêng tới Quốc hội, hối thúc các bên sớm tìm ra cách giải quyết. Quốc hội cuối cùng cũng đã tăng giới hạn nợ lên khoảng 31,4 nghìn tỷ đô la vào cuối năm 2021 sau nhiều tuần tranh luận kịch tính. Các nhà lập pháp lại rơi vào tình trạng tương tự trong thời gian này vì Hạ viện do đảng Cộng hòa lãnh đạo đã kiên quyết không tăng nợ trần nếu không cắt giảm chi tiêu. Tổng thống Biden và Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy vào đầu tuần này đã ngồi lại với các lãnh đạo quốc hội khác để tìm cách hóa giải, nhưng không có bước tiến lớn nào diễn ra. Bộ trưởng Bộ An toàn Công cộng của Canada, ông Marco Mendicino, vào ngày 24 tháng 5 nói trên truyền hình rằng có thể tồn tại đồn cảnh sát của Trung Quốc trên lãnh thổ Canada. Trước đó, cảnh sát cho biết họ đang điều tra xem liệu 2 trung tâm cộng đồng ở Montreal có được phía Trung Quốc dùng để theo dõi người Canada gốc Hoa hay không. Ông Mendicino nói tiếp, tôi tin tưởng rằng cảnh sát Hoàng gia Canada đã có hành động cụ thể để ngăn chặn bất kỳ sự can thiệp nào của nước ngoài vào tình hình nội bộ. Các đồn cảnh sát nếu có sẽ là vấn đề nghiêm trọng. Trung Quốc đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc rằng họ can thiệp vào công việc nội bộ của Canada. Những bình luận của Bộ trưởng Mendicino được đưa ra sau các vụ trục xuất nhà ngoại giao ăn miếng trả miếng giữa hai nước. Tuần trước, Canada đã trục xuất nhà ngoại giao Trung Quốc Zhao Wei sau khi một báo cáo cho rằng ông này có phát ngôn và hành động nhằm làm tổn hại một nhà lập pháp Canada vốn thường xuyên chỉ trích Trung Quốc. Ngày hôm sau, Trung Quốc trục xuất nhà ngoại giao Canada Jennifer Lynn Lalonde khỏi Thượng Hải. Chính phủ của Thủ tướng Justin Trudeau đang chịu áp lực phải ngăn chặn sự can thiệp của Trung Quốc. Truyền thông Canada gần đây cáo buộc chính phủ Trung Quốc đã can thiệp vào những cuộc bầu cử gần nhất. Trung Quốc phủ nhận. Thủ tướng Trudeau trước đó cũng nói rằng Trung Quốc đã cố gắng can thiệp vào các cuộc bầu cử năm 2019 và 2021, nhưng điều đó không làm thay đổi kết quả.
Thủ tướng Trudeau tuần trước nhấn mạnh Canada sẽ không bị hù dọa bởi sự trả đũa của Trung Quốc. Phe đối lập Thái Lan đã giành chiến thắng vang dội trong cuộc bầu cử hôm Chủ nhật 14 tháng 5 khi đánh bại các đảng liên minh với quân đội, tạo tiền đề cho việc thành lập chính phủ mới nhằm chấm dứt gần một thập kỷ cai trị bởi các tướng lĩnh. Đảng Move Forward theo chủ nghĩa tự do và đảng Phiêu Thái theo chủ nghĩa dân túy đang dẫn trước phe quân đội sau khi hơn 99% số phiếu được kiểm. Tuy nhiên, không chắc chắn một trong hai đảng có thể thành lập được chính phủ, do hiến pháp năm 2014 quân đội soạn thảo đã ban cho lực lượng vũ trang nhiều đặc quyền. Để nắm quyền, các đảng đối lập cần tập hợp sự ủng hộ từ nhiều phe, bao gồm cả các thành viên thượng viện do chính quyền quân sự bổ nhiệm. Bầu cử hôm Chủ nhật là cuộc đấu mới nhất giữa đảng Phiêu Thái, người theo chủ nghĩa dân túy của gia đình tỷ phú Thaksin Shinawatra và phe bảo thủ liên kết với quân đội. Đảng Move Forward nhận được một làn sóng ủng hộ từ các cử tri trẻ tuổi đang khao khát có sự thay đổi. Move Forward về đầu, theo sát là Phiêu Thái. Dự tính hai đảng này nhận được nhiều phiếu hơn gấp 3 lần đảng cầm quyền do quân đội hậu thuẫn. Lãnh đạo Move Forward, ông Peter Limisaro-Zandrak, 42 tuổi, cựu giám đốc điều hành của một ứng dụng gọi xe, mô tả kết quả này là quá sức bất ngờ. Ông cam kết trung thành với các giá trị của đảng mình khi thành lập chính phủ. Ông sẵn sàng liên minh với đảng Phiêu Thái, nhưng đặt mục tiêu bản thân sẽ trở thành thủ tướng. Bộ trưởng Tài chính Philippines cho biết trước cuộc họp chính sách tiền tệ vào ngày 18 tháng 5 rằng Ngân hàng Trung ương không có lý do gì để tăng lãi suất hơn nữa khi lạm phát trong nước đang giảm bớt. Bộ trưởng Benjamin Diokno đã nhắc lại lập trường phản đối việc tăng lãi suất. Ông nói tiếp, quan điểm của tôi là tạm dừng, lạm phát đang giảm, dự trữ ngoại hối khá lớn, thâm hụt tài khoản vãng lai tăng lên nhưng có thể kiểm soát được nhờ nền kinh tế được cải thiện cùng với chi tiêu cho cơ sở hạ tầng. Vì vậy, trên tất cả, không có lý do gì để chúng ta tiếp tục tăng lãi suất. Ngân hàng Trung ương Philippines đã tăng lãi suất tổng cộng 4,25% kể từ tháng 5 năm 2022 để chống lạm phát. Lạm phát hàng năm của Philippines đã giảm tháng thứ 3 liên tiếp trong tháng 4 2023 xuống còn 6,6%. Thống đốc Ngân hàng Trung ương, ông Philip Medola, thể hiện quan điểm rằng có thể trong cuộc họp hôm 18 tháng 5 tới, lãi suất sẽ được giữ nguyên. Một số nhà kinh tế tin rằng xu hướng lạm phát giảm và tăng trưởng kinh tế hồi phục là tiền đề để Ngân hàng Trung ương ngưng tăng lãi suất. Nếu tiếp tục tăng, vốn trong xã hội sẽ đổ về các ngân hàng, ảnh hưởng tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế và phục hồi kinh doanh. Tuy nhiên, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF hôm 12 tháng 5 cho biết rủi ro từ lạm phát vẫn cao ở Philippines, mục tiêu kiềm chế trong phạm vi 2-4% vẫn còn khá xa mới có thể đạt được. Lũ quét ở miền trung Somalia đã làm thiệt mạng 22 người và ảnh hưởng đến hơn 450.000 người khác. Cơ quan nhân đạo OCHA của Liên Hợp Quốc cho biết hôm 14 tháng 5, sau khi sông Sabel vỡ bờ, buộc hàng chục nghìn người phải rời bỏ nhà cửa. Mưa lớn hồi đầu tuần khiến nước tràn vào thị trấn Pellegrini thuộc vùng Hiren nhấn chìm các con đường khi người dân thu dọn đồ đạc để tìm nơi ẩn náu. Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc nói, các ước tính ban đầu cho thấy lũ quét và lũ ven sông trên khắp Somalia đã ảnh hưởng đến ít nhất 460.470 người, trong đó gần 219.000 người phải rời bỏ nhà cửa và 22 người thiệt mạng. Ngoài ra, trong báo cáo cũng đề cập đến rất nhiều thiệt hại như mưa lũ làm ngập nhà cửa, tàn phá đất nông nghiệp, cuốn trôi gia súc và làm hư hỏng cơ sở hạ tầng như đường xá, trường học, bệnh viện. Thảm họa xảy ra sau đợt hạn hán kỷ lục khiến hàng triệu người Somali đứng trước bờ vực của nạn đói, trong khi quốc gia đang gặp khó khăn này cũng phải chiến đấu với lực lượng nổi dậy Hồi giáo trong nhiều thập kỷ. Nhiều người dân nói với AFP rằng lũ lụt dần trở thành điều gì đó quen thuộc với họ trong các năm gần đây. Các chuyên gia cũng nhận định thời tiết cực đoan đang diễn ra ngày càng nhiều. Cô Fatan Ali đến từ tâm lũ nói, đây là lần thứ 5 cô phải di tản vì thiên tai. Bất cứ khi nào dòng sông vỡ, cả làng đều phải di chuyển. Được biết, khu vực Đông và Trung Phi thường chịu thời tiết khắc nghiệt vào mùa mưa. Đầu tháng này, 135 người đã thiệt mạng và hơn 9.000 người mất nhà cửa sau khi mưa lớn trút xuống Rwanda, gây ra lũ lụt và lở đất ở một số vùng của quốc gia nhiều đồi núi này. Hơn 400 người đã thiệt mạng do mưa lớn, lũ lụt và lở đất vào tuần trước ở miền đông Cộng hòa Dân chủ Congo. Vào tháng 5 năm 2020, ít nhất 65 người chết ở Rwanda khi mưa lớn trút xuống, trong khi ít nhất 194 người thiệt mạng được báo cáo ở Kenya. Vào cuối năm 2019, ít nhất 265 người chết và hàng chục nghìn người phải sơ tán trong 2 tháng mưa không ngớt ở một số quốc gia ở Đông Phi. Những trận mưa lớn đó đã ảnh hưởng đến gần 2 triệu người và cuốn trôi hàng chục nghìn gia súc ở Burundi, Djibouti,
Ethiopia, Kenya, Somalia, Nam Sudan, Tanzania và Uganda. Chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.